Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi nâng cấp lên Sama đoàn cấp hiệu, nhóm Long Hạo Thần đã liên thủ cùng đội của Lý Hinh lập tức nhận nhiệm vụ và lên đường tiến vào lãnh địa ma tộc. Không lâu sau, cả đám đã tiến vào Tinh Tầm Thành, nơi này đã là phạm vi thế lực của chiến sĩ Thánh Điện. Lúc này, Điển Yên của nhóm Lý Hinh nói cho mọi người biết, nơi đây có một đám thương nhân du ly. Đám người này qua lại giữa nhân loại và ma tộc làm hoạt động buôn bán, chúng ta có thể gia nhập vào thương đoàn của bọn họ. Như vậy, tiến vào lãnh địa ma tộc sẽ thuận lợi hơn. Sau khi nghe xong, tất cả mọi người đều vô cùng hào hứng. Tuy nhiên, vì không muốn để lộ thân phận Sama đoàn, họ đã thống nhất sẽ gia nhập thương nhân du ly với mục đích kiếm tiền mà thôi. Không lâu sau, Điển Yên dẫn cả đám đi gặp bác của mình. Người này là Điển Huyền, quản sự kiêm hộ vệ trưởng của thương đoàn Nguyệt Dạ. Dĩ nhiên, hắn chỉ nói với bác mình là mọi người muốn kiếm công tác thu nhập cao mới cố ý tới đây. Điển Huyền nhìn một lượt 13 người rồi lên tiếng. Thương đoàn chúng ta cần vài tạp vụ, các người phụ trách trông chừng xe hàng, mỗi ngày 2 đồng tiền bạc, nếu tất cả bình an, khi trở về sẽ phát thêm cho mỗi người 1 kim tệ. Đám Long Hạo Thần cũng nhiệt tình phối hợp và tỏ ra vô cùng hào hứng. Rất nhanh, bọn họ được Điển Huyền phát cho đồng phục tạp vụ. Trước khi xuất phát, Điển Huyền cũng nói qua cho cả đám một vài thông tin quan trọng. Thương đoàn Nguyệt Dạ là một trong những thương đoàn lớn của thương nhân du ly. Trong thương đoàn không chỉ có nhân loại, đồng thời còn có ma tộc cấp cao. Bọn họ không yêu cầu cao trong việc thuê đoàn viên, thậm chí không cẩn thận điều tra. Đây cũng là quy tắc ngầm của thương nhân du ly, nhưng có một điều kiện là trừ thành viên nòng cốt của họ ra, tất cả người tuyển vào tu vi không thể vượt qua cấp 6. Mỗi khi đi qua biên cảnh, hai bên đều điều tra việc này. Một khi phát hiện cường giả vượt qua cấp 6 muốn lẻn qua, lập tức sẽ bị nhốt lại. Rất nhanh, 13 người hòa vào thương đoàn Nguyệt Dạ, thẳng tiến đến hành tinh trung ương của ma tộc. Không hổ là thương đoàn lớn nhất của thương nhân du ly, đợt vận chuyển này có vô số xe hàng xếp thành dãy. Đoạn giữa thương đội có một chiếc xe hoa lộng lẫy, bên trong xe có bàn, có ghế, còn có ghế tựa mềm mại thoải mái. Trên ghế nằm có 2 thiếu nữ xinh đẹp. Nữ nhân váy tím gọi là Nguyệt Dạ, nàng cũng chính là hội trưởng của thương đoàn này. Còn ở bên cạnh là một cô gái có vẻ vô cùng hoạt bát, tên là Lãnh Tiêu. Trong khi cả hai đang vui vẻ nói chuyện thì bất ngờ biến sắc, bởi vì đi tới địa phận nạp lý khắc hành tinh đã có một đám ma tộc bất ngờ tập kích. Nhận ra điều này, Long Hạo Thần lập tức lên tiếng: có kẻ địch, mọi người chuẩn bị ứng biến, cố gắng đừng dùng năng lực bí mật của mình. Không đến thời điểm bất đắc dĩ, mục sư không cần trị liệu, mọi người cũng đừng phóng ngoại linh lực, dựa vào xe hàng tự vệ. Đại quân ma tộc phương xa càng lúc càng gần, đám hộ vệ bên thương đội sắc mặt biến đổi, chỉ dùng mắt phán đoán đã thấy số lượng đại quân ma tộc không dưới 1 vạn. Dưới sự dẫn dắt của 10 con bích lục song đao ma chạy như bay tới trước, sau đó là điện miễn tộc ẩn hình giả. Không cần nói, chúng có lực uy hiếp rất lớn với đội xe. Lúc này, Nguyệt Dạ tĩnh lặng đứng lên xe ngựa, khuôn mặt dung hợp giữa thánh khiết và yêu dị đã tràn ngập sát khí, đôi mắt tím lấp lóe ánh sáng lạnh nhìn địch nhân phía trước. Khoảnh khắc đám ma tộc kia tiến đến, một cuộc đại chiến đã được nổ ra. Không chỉ có thương nhân du ly, đám Long Hạo Thần cũng tùy thời đánh chém ma tộc để bảo vệ xe hàng. Vì vậy, bọn họ như cũ cũng không lộ ra sức mạnh thật sự của mình. Phía trước trận chiến, Lãnh Tiêu cùng Nguyệt Dạ cũng đã ra tay. Long Hạo Thần cẩn thận quan sát, phát hiện Nguyệt Dạ đứng trên mũi xe nâng lên tay phải, một quyển trục trắng mở ra giữa không trung. Bỗng chốc, luồng sáng chóng phóng lên cao, ánh sáng khuếch tán, bao phủ toàn bộ đội xe. Quyển trục tuy là màu trắng nhưng không phải quang thuộc tính. Phạm vi phòng ngự và lực phòng ngự cực kỳ kinh khủng, mà kệ dưới đất điện miễn tộc ẩn hình giả dãy dụa thế nào đều không thể ngăn cản ánh sáng trắng. Dưới mệnh lệnh của Nguyệt Dạ, đương nhiên hai Sama đoàn sẽ không bỏ qua cơ hội đánh chém ma tộc. Bọn họ lập tức đem vũ khí cắm xuống đất xử lý đám điện miễn tộc ẩn hình giả. Tuy nhiên, nếu ma tộc kiên trì tấn công, chỉ sợ thương đội sẽ có tổn thất. Nhìn tình hình trước mắt, Nguyệt Dạ trầm giọng nói: ta có cảm giác không tốt, lần này chỉ sợ chúng ta có phiền phức lớn. Lúc trước, dù bộ tộc nào có gan đối phó, chúng ta cũng sẽ trao đổi trước đã, đôi khi cho chút đồ tốt thì sẽ bỏ qua. Nhưng hôm nay, họ trực tiếp phát động công kích, điều động quân đội vạn người. Trong hành tinh nạp lý khắc này, chỉ tam đại bộ tộc làm được. Nếu họ đã phái đại quân đối phó chúng ta, vậy chắc là sự việc đã quyết định, chúng ta có thể xử xong đợt này, chỉ sợ không chắn nổi đợt sau. Đến đây thì cũng hết tập 73 Thần Ấn Vương Tọa. Liệu rằng tiếp theo đây thương đoàn Nguyệt Dạ sẽ phải đối mặt với điều gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.